Tiểu sử linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang. 1. Thân thế và tu tập. Linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang tên thật là Nguyễn Tấn Sang, sinh ngày 23 tháng 9 tại thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang. Ngài là người con trai út trong một gia đình người miền Nam xứ Gò Chân Chất. Từ nhỏ cậu bé Nguyễn Tấn Sang đã yêu thích âm nhạc nên đã tham gia nhiều chương trình văn nghệ ở trường học và nhà thờ. Lúc 10 tuổi đã hát cho đài phát thanh tại xứ nhà và là ca viên nhí của nhà thờ Thánh Tâm Gò Công. Xin được mở ngoặc giới thiệu về Gò Công. Quê hương của vị giám mục đầu tiên ở Việt Nam là Gioan Bautista Nguyễn Bá Tòng. Cũng là quê hương của các nhân vật nổi tiếng trong lịch sử Việt Nam như Hoàng Thái hậu Từ Dũ, vợ của vua Thiệu Trị và là mẹ của vua Tự Đức. Bà Hoàng hậu Nam Phương, vợ của vua Bảo Đại. Sau này có nữ danh ca Phương Dung. Gò Công còn có những đặc sản nổi tiếng như mắm tôm trà, sơ ri, dưa hấu, chè sơn quy, vân vân. Trở lại với tiểu sử của linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang. Năm 1991, tốt nghiệp phổ thông trung học tại trường Trương Định Gò Công. Năm 1995, tốt nghiệp trường Đại học Văn hóa Hà Nội, chi nhánh 2 tại Sài Gòn, chuyên ngành âm nhạc. Mùa hè 1994, trong một chuyến du khảo bằng xe đạp từ Gò Công đến Quảng Ngãi, anh thanh niên Nguyễn Tấn Sang đã đến thăm viếng trại Cùi Quy Nhơn và đã làm công tác từ thiện trong suốt hành trình du khảo cùng với anh em trong đoàn. Chính trong thời gian gặp gỡ những người bệnh tật, tiếp xúc với những người nghèo khổ, người thanh niên Nguyễn Tấn Sang đã suy nghĩ và quyết định chọn cho mình một lý tưởng sống phục vụ tha nhân ngay sau khi đoàn du khảo trở về. Năm 1995, thi vào lớp dự tu của giáo phận Mỹ Tho, sau đó năm 1997 Ngài thi vào Đại chủng Viện Thánh Du Xe Sài Gòn. Ngày 27 tháng 6 năm 2002 lãnh tác vụ phó tế tại Đại chủng Viện Thánh Du Xe Sài Gòn. Và ngày 7 tháng 12 năm 2005 lãnh tác vụ linh mục tại nhà thờ Chánh tòa Mỹ Tho. Sau khi thụ phong linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang đã được Đức Giám mục sai đến làm cha phó lần lượt cho các nhà thờ Ba Rồng, nhà thờ Chợ Bưng, nhà thờ Tân Hiệp thuộc giáo phận Mỹ Tho. Năm 2008, được Đức Giám mục bổ nhiệm làm cha sở nhà thờ Tân Hiệp. Ngày 17 tháng 3 năm 2011, được Đức Giám mục bổ nhiệm làm cha sở nhà thờ Ba Rồng, là trung tâm hành hương của giáo phận Mỹ Tho, nơi có nhiều anh hùng tử đạo. Đặc biệt đây cũng là nơi cha Thánh Phêrô Nguyễn Văn Lựu đã tử đạo 1812 đến 1861. 2. Chương trình tiếng hát vì người nghèo ra đời. Chính trong những tháng ngày nhận nhiệm vụ là cha phó tại 3 giáo xứ nói trên, từ năm 2005, linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang đã tiếp xúc và chứng kiến rất nhiều hoàn cảnh nghèo khổ của những người dân, không kể là lương hay giáo. Đi đến đâu Ngài cũng gặp những người già cả bệnh tật sống trong những căn nhà dột nát, còn các em thiếu nhi, học sinh nghèo thì không đủ điều kiện đến trường. Toàn là những mảnh đời bất hạnh, thiếu thốn đủ mọi thứ từ tinh thần đến vật chất. Tình yêu thương con người trong Ngài đã đến lúc được thôi thúc để biến thành hành động cụ thể. Sau khi cầu nguyện và được sự chấp thuận của Đức Giám mục giáo phận Mỹ Tho, linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang đã dùng tiếng hát của mình thu âm những bài thánh ca để phát hành các CD, lấy đó làm phương tiện giúp đỡ những người có hoàn cảnh đáng thương. Từ lúc đó, chương trình tiếng hát vì người nghèo của linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang đã ra đời, được ví như một ngọn lửa nhỏ làm ấm áp những tấm lòng lạnh giá và xoa dịu nỗi đau buồn của biết bao gia đình bất hạnh. Trong 10 năm qua, linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang đã phát hành gần 30 CD và DVD thánh ca do chính Ngài hát với nhiều chủ đề khác nhau. Bằng chất giọng trầm ấm, ngọt ngào, mộc mạc và chân chất của người miền Nam, tuy không điêu luyện như các ca sĩ chuyên nghiệp, nhưng linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang đã hát bằng cả trái tim nhân ái, chất chứa tình yêu thương con người. Một tiếng hát đi vào lòng người. Vì thế mà các CD thánh ca của Ngài luôn nhận được sự mến mộ và ủng hộ nhiệt tình, không chỉ trong giới Công giáo mà còn từ nhiều người thuộc các tôn giáo khác, không chỉ trong nước mà còn bay xa đến các nơi có cộng đồng người Việt sinh sống nơi hải ngoại. Tình yêu thương của vị linh mục dành cho người nghèo được trải dài khắp mọi miền đất nước, không phân biệt ranh giới, tôn giáo hay sắc tộc. Tính đến hôm nay, linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang đã xây cất trên 200 căn nhà tình thương, tặng trên 2.000 chiếc xe lăn cho người tàn tật và người có hoàn cảnh khó khăn, giúp trên 500 suất học bổng cho học sinh nghèo hiếu học. Có em hôm nay đã trở thành bác sĩ và còn những em khác đang học đại học với nhiều ngành nghề khác nhau, giúp trên 5.000 ca mổ mắt cườm cho những người già nghèo khó. Mỗi tháng, linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang đều thực hiện các chuyến công tác từ thiện để cùng với các thành viên
Trong chương trình Tiếng hát vì người nghèo đi đến với người nghèo ở những vùng miền xa xôi hẻo lánh, từ Cà Mau đến Hà Nội, khi lên cao nguyên, khi xuống đồng bằng, để phân phát từ 300 đến 500 phần quà, đặc biệt có tháng lên đến 1.000 phần quà. Đến hôm nay chương trình đã có hơn 1.500 thành viên tham gia, người lớn tuổi nhất là 98 tuổi, người nhỏ nhất là 7 tuổi. Mỗi một phần quà trao tặng cho người nghèo gồm có 10 kg gạo, một thùng mì gói, một chai nước tương, một chai nước mắm, một chai dầu ăn, 1 kg đường, 1 kg muối, một bao bột ngọt, 20 viên thuốc cảm, cá khô, quần áo cũ, tập vở, bánh kẹo cho trẻ em. Bên cạnh những món quà vật chất kể trên, chương trình còn mang đến cho người nghèo món quà tinh thần bằng một chương trình văn nghệ với sự góp mặt của các ca sĩ tên tuổi như Phương Dung, Giao Linh và các nhóm hài của các danh hài trung dân, Mỹ Chi, để giúp cho người nghèo có được nụ cười trọn vẹn, tạm quên đi cuộc sống có quá nhiều khó khăn và lo âu. Ngoài ra chương trình còn có trò chơi giải trí cho người nghèo. Đó là những phần quà xổ số lô tô và họ được trúng giải bằng những tấm thẻ bảo hiểm y tế nhằm giúp họ an tâm khi gặp những cơn bệnh xảy đến. Hoặc là những vật dụng dùng hàng ngày trong gia đình như là những chiếc mền đắp cho ấm khi trời trở lạnh, hay những chai dầu gió xanh cho các cụ già. Tất cả kinh phí lo cho người nghèo đều lấy từ nguồn thu phát hành CD thánh ca, từ các buổi biểu diễn ca nhạc thánh ca do Linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang thực hiện, từ sự chia sẻ của các ân nhân trong nước cũng như ngoài nước và từ sự đóng góp của các thành viên trong chương trình Tiếng hát vì người nghèo. Ngoài những công việc nêu trên, Linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang còn liên lạc với các hiệp hội xin giúp mổ tim cho trẻ em bị bệnh tim bẩm sinh, đến thăm và nấu ăn cho trên 300 bệnh nhân tâm thần hàng tháng, thăm thanh niên trường cai nghiện nhằm giúp đỡ họ từ tinh thần đến vật chất, và nhiều những công việc bác ái không tên khác nữa. Từ tháng 4 năm 2014, Linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang đã cho ra đời quán cơm huynh đệ tại số 360 Trần Hưng Đạo, thành phố Mỹ Tho để giúp cho những người có hoàn cảnh khó khăn, bệnh tật, già cả neo đơn, người bán vé số, sinh viên nghèo. Mỗi ngày 2 bữa cơm trưa và chiều, phục vụ trong tuần từ thứ Hai đến thứ Sáu. Cuối tuần người nghèo được phát gạo về nhà nấu ăn cho 2 ngày thứ Bảy và Chủ nhật tại gia đình. Cứ mỗi 3 tháng một lần, Linh mục JB Nguyễn Sang phát sữa và dầu gió xanh cho người già để giúp họ có thêm chất dinh dưỡng và an vui trong tuổi già. Không chỉ phục vụ miếng ăn cho người nghèo khi còn sống, khi có người nghèo nào qua đời cần áo quan, quan tài thì Linh mục JB Nguyễn Sang cũng sẵn sàng giúp đỡ. Hiện nay Ngài đã nhờ trại hòm đóng sẵn 20 áo quan để khi có người nghèo nào cần đến thì họ được đáp ứng ngay. Những công việc trên có được kết quả tốt đẹp là do sự đồng hành của rất nhiều người qua việc đón nhận và ủng hộ CD và DVD thánh ca do Linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang phát hành, cũng như qua việc đóng góp hiện kim hiện vật từ các vị ân nhân trong nước và ngoài nước. Trong suốt 10 năm qua, ngoài những giờ lo cho công việc mục vụ giáo xứ, Linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang còn đến các giáo xứ bạn ở trong nước cũng như ở hải ngoại để dâng thánh lễ, chia sẻ công việc bác ái và bán CD và DVD thánh ca để giúp người nghèo. Trong các CD thánh ca đã phát hành, những bài thánh ca mà Linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang thể hiện đã được nhiều người biết đến và yêu thích như Con dâng Chúa, Nhớ về tình mẹ cha, Tiếng gọi Fatima, Ngày không còn mẹ, Trông cậy Chúa, Cháy nắng. Và trong những show ca nhạc được tổ chức để gây quỹ tại các nước như Mỹ, Canada, Úc, Pháp, Đức, Đài Loan, Linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang luôn được các quý cha, quý tu sĩ và các anh chị em nghệ sĩ công giáo cũng như không công giáo tham gia cộng tác như Linh mục nhạc sĩ Nguyễn Mộng Huỳnh, các ca sĩ Khánh Ly, Giao Linh, Hương Lan, Phương Dung, Sơn Ca, Phi Nhung, Mạnh Quỳnh, Mai Thiên Vân, Như Loan, Lương Tùng Quang, Xuân Phú, Quỳnh Lan, Hiền Thục, Thùy Dương, Hoàng Hiệp. Các buổi biểu diễn luôn được sự đón nhận nhiệt tình của đông đảo khán thính giả. Và có nhiều giáo dân địa phương sẵn sàng tiếp sức phụ giúp công việc với Linh mục Nguyễn Sang bằng nhiều hình thức, với mong muốn góp chút công sức để mang lại nụ cười cho những người kém may mắn. Linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang luôn tâm niệm hãy làm tất cả những gì có thể làm được trong khả năng của mình để giúp đỡ cho người nghèo, đừng để ngày mai phải nuối tiếc. Vì thế cuộc đời mục vụ của Linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang gắn liền với âm nhạc thánh ca, đã trở thành niềm vui tinh thần cho biết bao con người, và cũng là niềm hạnh phúc của Linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang. Được nhìn thấy Ngài tất bật lo cho các công việc bác ái,
Được nghe những bài thánh ca do Ngài thể hiện, chúng ta sẽ bắt gặp một hình ảnh khiêm tốn, hiền lành mang đậm nét chất phác, vui vẻ của người miền Tây Nam Bộ nơi linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang. Vì công việc chính của Ngài là chăm sóc đoàn chiên ở giáo xứ, cho nên linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang luôn dành nhiều thời gian cho công việc mục vụ. Bên cạnh Ngài còn có một linh mục phụ tá và quý dì dòng mến thánh giá Tân An phụ giúp chia sẻ công việc, cho nên Ngài có thêm thời gian để tận tâm với công việc lo cho người nghèo. Tiếp xúc nhiều lần với linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang, chúng ta sẽ nghe được những thao thức và trăn trở của Ngài về những con người nghèo khổ, những mảnh đời kém may mắn trong cuộc sống. Đôi khi nghe Ngài kể lại những trường hợp điển hình trong quá trình đi giúp người nghèo, người nghe muốn khóc mà nước mắt không thể rơi vì cảm giác đau thắt lòng bởi những hoàn cảnh quá đỗi bi thương. Thấm thoát mà đã 10 năm kể từ khi linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang làm công việc bác ái lo cho người nghèo bằng tiếng hát của mình, khả năng đặc biệt mà Chúa ban cho. Từ những ngày đầu tiên gặp nhiều sóng gió đến từ những nguồn dư luận không thuận lợi, cho đến ngày hôm nay, có thể nói linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang đã chính thức dùng âm nhạc thánh ca để truyền giáo qua công việc từ thiện. Ngài đã làm việc không mệt mỏi bằng chính công sức và lòng nhiệt tâm của mình. Tiếng hát của Ngài càng vang xa bao nhiêu thì tình thương con người nơi Ngài càng lan rộng bấy nhiêu. Được biết trước khi trở thành linh mục, người thanh niên Nguyễn Tấn Sang đã từng có nhiều hoạt động trong lĩnh vực âm nhạc như là điều kiện có thêm thu nhập cho công việc học tập để chuẩn bị bước vào đời sống tu trì. Nếu coi công việc bác ái là một hoạt động có tính cách quy mô rộng lớn thì có thể nói từ năm 2010 linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang đã hoạt động rất nhiều trong lĩnh vực bác ái không phân biệt tôn giáo, ranh giới và sắc tộc như phương châm hoạt động của chương trình tiếng hát vì người nghèo đã đề ra. Vài năm trước đó, nếu như linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang chỉ thực hiện những chương trình từ thiện gói gọn trong phạm vi giáo phận thì cho đến hôm nay hoạt động của chương trình tiếng hát vì người nghèo do linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang khởi xướng đã lan rộng đến nhiều nơi trong cả nước. Trở lại với linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang trong những thời gian đầu lúc mới phát hành CD thánh ca, không thể không nhắc đến CD đầu tiên với nhạc phẩm Con dâng Chúa do linh mục Nguyễn Mộng Huỳnh sáng tác. Bài hát này do linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang trình bày đã để lại một dấu ấn thật đặc biệt trong tâm hồn các thính giả nghe nhạc thánh ca, giống như tựa đề dấu ấn cho album đầu tay này. Với chất giọng trầm ấm pha lẫn nét chất phác hồn hậu của người miền Nam và cách phát âm thật rõ ràng, linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang đã để lại những cảm tình ngọt ngào sâu lắng đối với người nghe. Và có thể nói bài hát Con dâng Chúa đã gắn liền với tên tuổi của một linh mục ca sĩ Nguyễn Sang suốt bao năm qua. Bài hát Con dâng Chúa diễn tả cuộc sống vất vả của con người qua công việc mưu sinh mỗi ngày, nào là cơm ăn, áo mặc, gạo tiền. Những công việc đôi lúc làm cho con người tưởng chừng như gục ngã không thể tiếp tục bước đi được nữa. Nhưng tất cả những khó khăn đó sẽ được an ủi, xoa dịu khi con người biết dâng lên cho Thiên Chúa, tin tưởng và phó thác nơi người mọi gánh nặng trong cuộc sống. Việc phát hành CD và DVD thánh ca của linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang lúc đầu như chỉ là một điều kiện giúp người nghèo. Nhưng đến hôm nay thì các CD và DVD thánh ca này không chỉ là giúp người nghèo nữa mà còn là giúp cho biết bao nhiêu con người trở lại với Chúa. Những tâm hồn trước kia thờ ơ nguội lạnh nay đã được đánh động, được sưởi ấm bằng những bài thánh ca như lời nguyện cầu thiết tha dâng lên Thiên Chúa. Đó chính là hạnh phúc mà Thiên Chúa đã ban phát và đồng hành với linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang trong hành trình làm việc bác ái suốt 10 năm qua. Linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang cho biết đời sống linh mục của Ngài được chia ra làm 3 giai đoạn rõ rệt: trước khi thụ phong linh mục, sau khi nhận tác vụ linh mục, và giai đoạn hiện tại sống làm việc mục vụ và lo cho người nghèo. Đối với linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang, giai đoạn nào cũng quan trọng cho một lý tưởng phục vụ và dâng hiến. Giai đoạn đầu để chuẩn bị là sự tích lũy kiến thức, học hỏi kinh nghiệm thực tế để tự trang bị cho mình một hành trang trước khi bước vào cuộc đời phục vụ. Khi bước vào đời sống mục vụ của người linh mục là bước vào một chặng đường mới không thiếu những khó khăn, lo lắng và kinh nghiệm đòi hỏi ngày phải càng cao hơn. Giai đoạn bước vào đời sống mục vụ là giai đoạn mà linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang cho là có ý nghĩa nhất, vì không chỉ gặp nhiều khó khăn và lo lắng khi được thi hành sứ vụ của người mục tử, được Chúa chọn và trao phó cho nhiệm vụ chăn dắt đàn chiên, mà Ngài còn được tiếp xúc và đồng hành với người nghèo. Chính giai đoạn này đã thúc đẩy linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang mạnh dạn ra đi đến với người nghèo bằng khả năng âm nhạc của mình. Qua 10 năm phục vụ cho công việc mục vụ và cho công việc bác ái, linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang đã vượt qua được nhiều thử thách. Khó khăn là nhờ vào sự kiên nhẫn chịu khó của chính bản thân Ngài, đặc biệt là nhờ vào sự quan phòng của Thiên Chúa, nhờ vào tình yêu thương của khán thính giả khắp nơi, của những con người có cùng nhịp đập trái tim,
có cùng những nỗi trăn trở dành cho người nghèo. Có thể nói linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang là hình ảnh của một mục tử trẻ tuổi đã chọn cho mình một hướng đi đúng mà xã hội hôm nay đang rất cần, và chắc chắn ngài luôn được coi là một trong những linh mục xứng đáng tiêu biểu cho cánh đồng truyền giáo hôm nay. Trong tâm tình tri ân cảm tạ, chúng ta xin tạ ơn Thiên Chúa đã ban cho đời một vị linh mục có tấm lòng nhân ái là linh mục Gioan Bautista Nguyễn Sang, người đã sáng lập ra chương trình Tiếng hát vì người nghèo. Xin cảm ơn những tấm lòng hảo tâm khắp nơi xa gần đã kết nối thành những cánh tay nối dài giúp cho chương trình Tiếng hát vì người nghèo tồn tại suốt 10 năm qua để mang lại niềm vui cho biết bao cảnh đời cơ nhỡ bất hạnh, giúp cho họ vượt qua được những giai đoạn khó khăn và tìm được hạnh phúc đích thực trong cuộc sống hiện tại.